Cuốn trở hằng lành cục ất bạch ba Cuốn trở lành mai lúc áo sàn Cuốn nực bục mai cuộc praman Cuốn tay cuốn ban Xóm rách nhé chất nê Xùm lìa bốc mai chinh tư buông Cao ta nơ rung tài nhà nất Sra lành chào chào đèn ọt tất Cồn miên cung nít Tọp cung nê lục nê Cồn áo bliếp bức tiếng á lây Cồn áo mát lây tiếng vi dục Cồn áo lục dây xôm chây chục Ôm miên cô ngơi Cô liền ơi Xôm nặng miên quân trê cho chồng Bà nực con phong ăn nô mô tân y Chào xôm lực bôn chùn lục ta Lục dây minh mi Đòi cô rụp mê Xôm lục tên ông rùa chạy tục Chuộc tài cái đây sốc trăng thằng ai dục Phi xa lột ta thlọp chia mà lục Xồm ca khăn ông phúc Sốc ca tệ nghe Tất sang rồi chia Đại phải muốn nơi chia và xong cái hai đại côn san sẽ chia để lấy tay chiên tịch của lia cha sẽ khạc bọt hơi mà sao mà ngay ban vào đó là xìm riêng cho tôi phải lưu dươn hó sẽ toàn kia đã với ta mà xong chút nè ví dụ rộng trầy ai chân tha à lấy ở rơ tư ở viên ngay tí đập bấy nâng ngay tí đập buồn chân kia có xong rước ngay tí đập bấy tổng rộng tư chắc là lấy vài chú cái bông chú cái tà cho bôi nâng rong tà đây nè nâng tà đây thì mới tay xe kéo vô tà bay chú thì bốn đây chưa một xong là lấy lại tôi chưa có học thấy tay ca tà bay nâng tổng đoạn đó bao chú thì bốn bây giờ tới chú tà tà chú đời vọt chẳng thế là lấy cứ thà à lấy hơi mai dưỡng hơi một tích á Hẳn tích vì đào hỏi tạm bạn mua Hẳn tích nâng khám ai xảy máy khám ai dương chê Vì đào dương hát bên chê xo dương hát cổng rõn nâng để chê xo Dương phê ta cà na đàm bây chê xo cứ tơ tơ rồ quạt Dương bà na đa tơ mua Sang phục vô hời Bàn tách bàn chê Cả lọc bà huynh, sắc cả lọc bà huynh kì hai hẳn tích cả bất cứ một đứt Cứ một đứt Miền đây thật đẹp chê Miền đây thật đẹp chê À lấy đó cứ tha Thì dưới cả cái xong hai hẳn tích sang sẽ chia được cho À cái hai dạng bay tiết ở đó cứ Cái lô cọt hai phu, hai ông, chân như hai khmui cả lọc bà huynh Phần đấy mà xâm chiêu mưu tới là dụ nó còn mình chỉ trang và bàn thế phải chỉ tự hai cái mùi Hai phu, hai ông nữa Hai mà đai vào bọn này Tức
sàn sẽ chia còn một chia giúp chuyên trang của bạn này đi.